xoay 360 độ cho dòng sản phẩm Tích 200 của Jacro nha anh em. Con này á, là mình có thể sử dụng được cho em là chuyên inox. Ví dụ như anh em có những cái miếng inox mỏng như thế này, anh em có thể sử dụng. Nhìn cái mối hàng mà bên em đã sử dụng nè, đây nó sẽ sáng như thế này luôn nha anh em ha. Và dòng sản phẩm này á, nó sẽ là dòng Tích thường. Anh em nào mà muốn mua với một mức giá rẻ thì mình có thể đầu tư ngay con này nha. Sẽ có đầy đủ cho mình là súng mic nè, kẹp bát nè, và có những cái sứ hay là sẽ đi kèm như thế này đó. Anh em mua về là chỉ có xài thôi nha, gắn vô là xài thôi.